Những cú đấm trúng đích từ AJ rất tốt với cú đấm đối thủ ngã rồi. Tốc độ vẫn luôn là điều mà AJ mang đến. Gục rơi. Left hook. Đối thủ có lẽ không trốn rồi. Và đó là Motorsport! Matapos mapagtagumpayan at talunin ang former world champion na si Rene Mark IV via split decision, mahigit isang buwan nga lang po ay muling napalaban ang tubong Cebu City at kasalukuyang naninirahan sa Vietnam na si Arvin John Pasiones o mas kilala bilang AJ the Sniper Pasiones. Makakalaban niya dito ang knockout artist na mula sa Thailand na si Nantanon Tongchai. Bago ang kanilang bakbakan ng ating kababayan ay may kartadang 9 na panalo. 5 dito ang naipanalo niya via knockouts, walang talo. Habang ang Thai boxer naman ay may 13 na panalo. 11 dito ang naipanalo niya via knockouts, may 2 talo at 2 draw. Panoorin po natin ang kanilang naging bakbakan. đối thủ của anh sẽ hòa 2. Trong khi đó thì với AJ là thành tích bất bại ở đấu trường chuyên nghiệp, 8 chiến thắng và 5 chiến thắng bằng knockout. Nghiệp. Đấm tôn của Pasiones. AJ ép luôn đối phương, lối đánh nhanh đầy tốc độ vẫn luôn là thứ cực kỳ cuốn hút mà AJ anh cũng rất đáng sợ và còn trẻ hơn cả anh nữa. Ép được đối phương. Liên tục là những cú đấm trúng đích từ AJ. Rất tốt với cú đấm. Đối thủ ngã rồi. Round 1, ang init na agad ng bakbakan, palitan ng mga suntok, hanggang sa tamaan sa pang-antay boxer. Bagsak! Đối thủ chênh choáng say đòn rồi và đây mới là hiệp đấu đầu tiên thôi. Tốc độ vẫn luôn là điều mà AJ mang đến. Gục thật rơi. Đây là hiệp 1 và left hook. Đối thủ có lẽ không trốn rồi. Và đó là Power shots mula kay AJ Pasiones. Muling bumagsak ang Thai boxer sa pangatlong pagkakataon dito pa lamang sa round 1. At itinigil na nga po ng referee ang laban. chiến thắng cho AJ Pasiones. Gulat na gulat nga po ang Thai boxer at hindi makapagsalita na tinapos lang siya ng Pinoy sa round 1 pa lamang. Panalo nga po ang ating kababayan via knockout sa round 1 pa lamang. John Pasiones.